Cuộc đời bạn là kết quả của những lựa chọn bạn đưa ra. Chọn đúng, bạn tiến lên. Chọn sai, bạn học hỏi. Nhưng không chọn gì cả, bạn sẽ mãi dậm chân tại chỗ. Người khôn ngoan không sợ mắc sai lầm, vì họ biết sai lầm là một phần của sự trưởng thành, chỉ cần bạn rút ra bài học cho bản thân. Người thành công không chờ cơ hội đến, họ tạo ra cơ hội bằng chính quyết định của mình. Dù bạn chọn thế nào, hãy luôn chịu trách nhiệm với cuộc đời mình và biến mọi lựa chọn thành cơ hội để phát triển. Your life is the result of the choices you make. Choose wisely, you move forward. Choose wrongly, you learn. But if you don't choose at all, you will stay in the same place forever. Wise people do not fear making mistakes because they know mistakes are part of growth. Successful people don't wait for opportunities, they create opportunities through their decisions. No matter what you choose, take full responsibility for your life and turn every choice into an opportunity for growth. あなたの人生は、あなたが下す選択の結果である。正しい選択をすれば前に進み、間違った選択をすれば学ぶ。しかし、何も選ばなければ、あなたはずっと同じ場所に止まることになる。賢い人は間違いを恐れない。なぜなら、間違いは成長の一部であることを知っているからだ。成功する人はチャンスを待たない。彼らは自らの決断でチャンスを生み出す。どんな選択をしようとも、自分の人生に責任を持ち、その選択を成長の機会に変えよう。 당신의 인생은 당신이 내린 선택의 결과이다. 올바른 선택을 하면 앞으로 나아가고 잘못된 선택을 하면 배운다. 그러나 아무것도 선택하지 않으면 당신은 영원히 제자리 걸음만 하게 된다. 현명한 사람은 실수를 두려워하지 않는다. 왜냐하면 실수는 성장의 일부임을 알고 있기 때문이다. 성공하는 사람은 기회를 기다리지 않는다. 그들은 스스로의 결정으로 기회를 만든다. 어떤 선택을 하든 자신의 인생에 책임을 지고 모든 선택을 성장의 기회로 삼아라. 你可将此文本替换为所需的任何文本。你可在此文本框中编写，或在此处粘贴你自己的文本。适用不同的语言和声音，改变语速和音调。你甚至可调整 SSML 语音合成标记语言，以控制文本不同部分的声音效果。单击上面的 SSML 试用一下。请尽情使用文本转语音功能。Votre vie est le résultat des choix que vous faites. Faites le bon choix, vous avancez. Faites le mauvais choix, vous apprenez. Mais si vous ne choisissez rien, vous resterez toujours au même endroit. Les personnes intelligentes n'ont pas peur de faire des erreurs, car elles savent que l'erreur fait partie de la croissance. Les personnes qui réussissent ne se contentent pas d'attendre les opportunités, elles les créent à travers leurs décisions. Peu importe votre choix, prenez-en la responsabilité et transformez chaque décision en une opportunité de croissance.